Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh Live Second Chance. Hôm nay mình sẽ bàn về vấn đề đó là công việc làm thêm, công việc tay trái hoặc là công việc bán thời gian, những cái thuật ngữ liên quan đến side hustle. Mình tên là Nhung Huỳnh, tác giả cuốn sách Bắt Đầu cũng như là một blogger trên trang Live Second Chance. Thì cái sách của mình và cái blog của mình cũng như là kênh YouTube này đều bàn về những chủ đề liên quan đến tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống. Thì nếu các bạn quan tâm những chủ đề này thì hãy nhấn nút like và subscribe channel của mình nhé. Nào mình cùng bắt đầu nhé. Thì về kinh nghiệm cá nhân của bản thân mình, vào năm 2015 sau khi tốt nghiệp đại học thì mình đã học thẳng lên chương trình thạc sĩ quản trị kinh doanh và mình không hề trải qua cái việc mà đi làm ở doanh nghiệp Việt Nam. Thì lúc đó thì công việc đầu tiên của mình ở Mỹ đó là công việc làm nail, một công việc khá là phổ biến và cũng như là bất cứ mà đa số những người Việt Nam qua đây người ta đều đã trải qua rồi. Bởi vì công việc này nó khá là linh động về thời gian và cũng như là bạn có thể kiếm được thu nhập khá là ổn định, nhất là vào mùa hè bạn kiếm được rất là nhiều tiền. Ngoài ra thì mình cũng có làm thêm những cái nhà hàng khác nhau như là nhà hàng Hàn Quốc, Nhật Bản, Việt Nam, và mình còn đi khai thuế nữa, mình còn đi bán bảo hiểm sức khỏe nhân thọ hoặc là bảo hiểm sức khỏe, và cũng như là mình nhập hàng hóa ở Mỹ để về Việt Nam bán nữa. Thì gần đây mình đang có một công việc toàn thời gian đó là về hải quan cho một công ty vận chuyển MERS. Nếu các bạn để ý thì các bạn có thể thấy rằng cái đoạn đầu tiên của video hôm nay mình đã quay lại những cái hoạt động thường ngày cũng công việc tay trái của mình. Thì các bạn có đoán ra công việc đó là công việc gì không? Thì công việc đầu tiên đó là công việc cho thuê phòng Airbnb. Thì cái việc cho thuê phòng thuê nhà ở bất cứ nước nào cũng vậy thôi, người ta có một cái nhu cầu khá là cao về cái việc mà thuê nhà ở. Thì mình ưu tiên cho những cái khách hàng mà ở ngắn hạn, thành ra là mình chỉ khá là chọn lọc cho những khách hàng mà tới ở. Và công việc thứ hai đó là mình bán hàng online trên eBay và Etsy. Thì cái việc hàng này thì mình chủ yếu là nhập những cái hàng ở Việt Nam về qua đây để bán. Mình thấy ở Việt Nam mình có rất là nhiều những cái sản phẩm cũng như là quần áo rất là đẹp, và mình hy vọng rằng những cái sản phẩm này những người ở nước ngoài, những người ở Mỹ người ta cũng thích và coi như là người ta cũng cảm thấy thoải mái khi mà người ta mang trên người những hàng hóa made in Việt Nam, đó là sản xuất từ Việt Nam, hàng Việt Nam chất lượng cao. Còn ngoài ra thì các bạn cũng thấy rằng mình đang làm về viết lách cũng như là YouTube là những cái hoạt động mà mình từ sau khi mà cái xuất bản cuốn sách này ra thì mình tập trung rất là nhiều về thời gian để mà viết lách cũng như là làm YouTube này. Và mình cũng hy vọng rằng những cái thông điệp của mình đem đến từ trong cái công việc tay trái của mình nó thật sự có ý nghĩa cho một ai đó. Thì tại sao mình lại phải làm nhiều công việc như vậy khi mà mình đang có một công việc rất là ổn định toàn thời gian như hiện nay? Bởi vì là vào cái năm 2018 mình có một cái sự kiện mà mình nhớ suốt đời luôn nha các bạn. Đó là mình bị sa thải chỉ sau hơn gần một năm đi làm ở công ty này. Thì cái ngày hôm đó không phải một mình bị sa thải đâu, mà tất cả 15 người nhân viên, mình nhớ là như vậy, là bị sa thải trước đó rồi. Và cái ngày hôm đó mình đi lên và cũng như là một cái nhiều nhóm trưởng nữa để mà hoàn thành nốt công việc hiện tại thôi. Nếu các bạn để ý vào năm 2020 vừa rồi, khi mà chúng ta sẽ trải ra đại dịch Covid thì nền kinh tế đi xuống, thì có rất là nhiều doanh nghiệp cũng như là công ty đã phải sa
sa thải hàng triệu nhân viên và cũng như hàng triệu nhân viên mất việc làm trong một cái thời gian rất là ngắn. Thì nếu các bạn may mắn trong cái thời gian đó có một công việc và hoặc là bị kiện với cắt thời gian thôi, thì các bạn cũng phải nên suy nghĩ rất là thận trọng, bởi vì là việc mà chúng ta phụ thuộc một cái nguồn thu nhập duy nhất nó có thật sự an toàn cho chúng ta hay không. Thì công việc làm thêm, công việc tay trái hay là công việc bán thời gian ở đây có nghĩa là gì? Hay là side hustle nghĩa là gì? Có nghĩa là bạn sẽ làm một cái công việc mà bên cạnh cái công việc toàn thời gian bạn đang có. Bạn không cần thiết phải bỏ công việc hiện tại để theo đuổi một cái việc tự kinh doanh hoặc là một cái việc gì đó bạn đam mê, mà bạn vẫn có thể giữ nó và dùng thời gian sau từ giờ làm hoặc là trong những ngày cuối tuần để mà theo đuổi cái công việc tay trái của bạn. Thì cái công việc tay trái này nó sẽ mang lại cho bạn 3 lợi ích. Thứ nhất là bạn sẽ kiếm được thu nhập từ nguồn thứ hai, thứ ba, thứ tư chẳng hạn. Thì những cái nguồn thu nhập này bạn không phải lo lắng nếu mà bạn bị mất công việc hiện tại, thì bạn vẫn còn cái nguồn thu nhập này để mà có thể chi trả những cái chi phí sinh hoạt hoặc là những chi phí mà nhỏ nhặt về ăn uống chẳng hạn. Và thứ hai là bạn được thực hiện nó với cái niềm đam mê và sở thích của bạn. Đôi khi mà trong cái công việc hiện tại của bạn mà không có khả năng mà bộc phát được hoặc là bạn có thể phát huy được cái niềm đam mê đó, thì cái việc mà làm công việc tay trái nó đưa cho bạn những cái mảnh đất để mà có thể phát triển hoặc là sáng tạo hơn. Và cái câu thứ ba đó là khi mà bạn đã tạo được một cái công việc tay trái của bản thân mình rồi, thì bạn có thể có quyền quyết định cũng như là về số tiền và thời gian bạn muốn đặt vào đó nha. Thì bạn có biết rằng những người mà đạt được tự do tài chính trên thế giới, ví dụ như cặp đôi Eamon and Christina mà mình có nhắc tới trong cái video về tự do tài chính, thì cặp đôi này sau khi mà đang giờ làm việc thì người ta về nhà, người ta sửa nhà, người ta cho thuê nhà, và sau đó người ta kiếm được số tiền còn nhiều hơn cái số tiền mà người ta đang làm công việc hiện tại nữa. Thì đó là một cái ví dụ điển hình của những cái người mà đạt được tự do tài chính và nghỉ hưu sớm. Người ta đều có 1 đến 2 cái công việc tay trái, và cái công việc đó giúp cho họ trả nợ này, giúp cho họ tăng thêm thu nhập và giúp cho họ có khả năng phát hiện được những cái tiềm năng mà bản thân mình đang có nha. Thì có một cái ví dụ của anh Grant Stapleton. Anh này là một cái blogger rất nổi tiếng trên trang Millennial Money. Ngoài ra anh còn là một tác giả cuốn sách Financial Freedom, tự do về tài chính. Và vào năm 2008 thì khi một cuộc khủng hoảng tài chính kinh tế xảy ra thì tất cả nhân viên công ty anh đều bị sa thải, và anh cũng không phải ngoại lệ. Thì cái thời điểm đó anh chỉ còn lại $2 duy nhất trong tài khoản ngân hàng. Vì vậy anh đã phải chuyển về để sống với lại cha mẹ của anh tạm thời. Thì lúc đó anh cũng tìm kiếm rất là nhiều công việc, nộp hơn 200 xin việc khác nhau, cùng cũng bị từ chối. Và trong thời gian đó thì anh đã vô tình tìm được một cuốn sách tên là Tiền và Cuộc Sống, và cuốn sách này đã dẫn anh đến hướng tới tự do về tài chính. Thì lúc này thì anh cũng học thêm những kỹ năng khác như là về tiếp thị truyền thông. Thì cũng may mắn lúc đó anh đã được một công ty nhận vào làm cái mảng mà anh đã học trong cái thời gian mà bị mất việc như vậy. Và trong khi mà anh đã có một công việc ổn định như vậy rồi thì anh cũng phấn đấu và tìm kiếm những công việc tay trái khác nhau để mà có thể tăng thêm nguồn thu nhập. Từ đó anh có thể tiết kiệm nhiều hơn và đầu tư nhiều hơn. Thì điều đó dẫn anh tới làm hơn 13 công việc tay trái khác nhau. Thì công việc tay trái đầu tiên anh làm đó là công việc về lập một cái trang web cho một cái công ty luật. Sau đó anh bán lại tên miền là bán các khóa học. Thì trong cái thời gian phấn đấu rất là nhiều như vậy thì trong vòng 5 năm anh đã có thể tiết kiệm được hơn $1 triệu, chỉ có mới 30 tuổi mà thôi. Thì cái vấn đề quan trọng ở đây, cái việc mà mình có một công việc tay trái nó không chỉ là mang một cái hình thức là truyền thống là chúng ta đi làm cho người ta và chúng ta được nhận tiền lại, mà mình ở đây mình khuyến khích các bạn làm công việc tay trái bởi vì mình muốn các bạn tạo ra một cái công việc mà bạn ưa thích, những cái công việc mà bạn muốn được trải nghiệm, mà những công việc mà bạn thích và bạn nghĩ bạn thích thì bạn hãy thử nó đi. Bạn hãy thử xem thử là mình có đam mê nó thật sự hay không, và bạn sẽ phát hiện ra được cái tiềm năng của bạn là ở đâu, bởi vì mình có cơ hội để trải nghiệm
nghiệm, mình có thời gian để mà làm sai và sửa lại nó. Thì cũng giống như là khi mà mình viết cuốn sách này cũng vậy, mình không phải là một người giỏi văn đâu, nhưng mà mình tập mình viết, mình bắt đầu mình học hỏi thêm những cái thứ mà mình chưa bao giờ biết trước đó, thì nó cũng giúp cho mình trau dồi rất là nhiều kiến thức và kỹ năng trong cái việc viết sách và cũng như là việc viết vlog. Và bây giờ mình cũng thử làm cái YouTube này thì mình cũng muốn học cách làm video chẳng hạn. Nó có rất là nhiều kỹ năng mà mình cần phải học và cải thiện. Và có rất là nhiều công việc hiện nay trên thị trường mà bạn có thể thử. Đó là những cái công việc như làm nhà văn tự do, hay là mình làm tạo hoặc chỉnh đơn xin chữ Việt cho người khác. Nếu bạn còn đi học, bạn thấy mình rất là giỏi về môn tiếng Anh, toán, vật lý hay bất cứ môn nào bạn thấy tự tin thì bạn có thể dạy thêm cho người ta. Hoặc là bạn có thể mở lớp làm YouTube, podcast, chăm sóc chó mèo và các động vật nuôi nếu mà bạn yêu thích những con vật đó, và thiết kế đồ họa, hoặc là tự kinh doanh chẳng hạn như là mở nhà hàng, quán ăn hay là quán cà phê và bán quần áo. Sau khi một thời gian mà mình đã trải qua với những cái công việc tay trái khác nhau thì mình cũng có những cái lưu ý cũng như những bài học mà mình muốn nhắn gửi đến các bạn. Thứ nhất đó là khi mà bạn làm cái công việc tay trái này thì bạn sẽ có được nhiều nguồn thu nhập khác nhau hơn. Bạn sẽ không bị lệ thuộc hay phụ thuộc vào bất cứ một nguồn thu nhập duy nhất nào cả. Và thật sự ra có một cái sự thật rất là đáng buồn, đó là khi bạn làm cho một công ty nào đó, mặc dù bạn đã bỏ ra nhiều công sức cũng như là thời gian để cống hiến và cho cái công ty đó, bạn suy nghĩ và coi như bạn có thể bỏ gia đình qua một bên chỉ để tập trung vào công việc. Khi chúng ta không nhận được cái sự công nhận cũng như là chúng ta không nhận được cái kết quả hoặc là cái thành quả mà chúng ta muốn đạt được. Vậy thì để thời gian đó và sức lực đó, các bạn hãy dành cho cái công việc tay trái của bản thân mình. Hãy dành ra những cái điều mà bạn thật sự bạn mong muốn làm. Bởi vì thật sự ra là mình đã chứng kiến rất là nhiều người làm 10 năm, 20 năm mà vẫn bị sa thải trong một ngày là chuyện bình thường nha các bạn. Bởi vì vậy là công việc tay trái mình xây dựng ngày hôm nay nó sẽ bền vững và lâu dài hơn trong tương lai so với cái việc mà bạn làm cho một người nào đó. Và thứ hai đó là bạn hãy tiếp tục tò mò và tìm kiếm những cái cơ hội mới cho bản thân mình để mà có thể trải nghiệm và thử nghiệm. Đôi khi cái thời gian mà bạn bỏ ra để làm công việc tay trái đó, bạn sẽ nhận ra rằng cái việc nào bạn thích, những việc nào bạn không thích. Đó là một điều rất là quan trọng trong cuộc sống, và đôi khi bạn cũng không cần thiết phải chạy theo số tiền mà bạn nhận được đâu. Như việc mình viết sách mà blog này cũng vậy, mình cũng không chạy theo về cái việc mà mình nhận được bao nhiêu tiền đâu. Mình đặt ra mục tiêu đó là cái ý nghĩa mà mình mang lại được cho người khác là gì, và cái việc đó nó làm cho cảm thấy là cuộc sống của mình nó có ý nghĩa hơn, và cái ngày trôi qua ngày thì mình đã có một sự cống hiến nào đó cho một cái người khác chẳng hạn. Mình có thể giúp được một người, hai người thôi, nó cũng là rất là tuyệt vời rồi. Cái điều đó nó sẽ là động lực rất là nhiều cho mình để mà mình có thể làm suốt 3-4 tiếng một ngày là chuyện bình thường, và đôi khi mình cũng chỉ ngủ có 4 tiếng đồng hồ thôi thì mình vẫn thấy nó có động lực bên trong mấy bạn. Khi mà các bạn làm điều đó, bạn sẽ cảm nhận được cái điều đó và nó thúc đẩy mình là tiếp tục làm và tiếp tục cải thiện, và mình cảm thấy là mình đã cải thiện hơn rất là nhiều so với những cái tháng ngày đó. Khi mà bạn học những cái kỹ năng mới này và những kiến thức này, thật ra là mọi thứ để có một cái công thức của nó và bạn dễ dàng đạt được nếu mà bạn thật sự tìm cách và học hỏi từ những người khác, hoặc từ sách, từ trang web, từ YouTube, Google. Ta có rất là nhiều những cái công cụ mà có thể tìm kiếm và học hỏi từ người khác. Thì cái việc học hỏi này sẽ giúp cho bạn tránh được những cái sai lầm cũng như là thu nhận được nhiều kiến thức và bài học của những người đó hơn. Vì cái việc mà thông qua cái việc làm công việc tay trái hiện tại thì mình cảm thấy là mình thỏa mãn được cái đam mê của bản thân mình, cũng như là mình thỏa mãn được những cái điều mà mình muốn làm hơn. Mà những khi mà công việc hiện tại mà mình đang làm thật sự nó đối với nhiều người nha, người ta không có đam mê thì người ta làm thế nào để mà người ta có thể thỏa mãn cái đam mê đó, thì người ta lại phải tìm đến công việc tay trái để mà có thể thỏa mãn đam mê. Và điều cuối cùng ở đây đó là khi mà bạn có một cái công việc tay trái thì bạn không hề phải lo lắng hay là căng thẳng nếu mà công việc tay trái này nó không được như ý muốn, bởi vì bạn đã có một công việc an toàn ở phía sau, đó là một công việc toàn thời gian của chính bản thân bạn. Và cái công việc này đôi khi bạn sẽ cần thời gian và công sức để mà xây dựng nó lên và nó trở thành một cái điều mà bạn thật sự mong muốn. Thì cái việc này nó cũng là một cái thử thách đối với không phải chỉ riêng mình đâu, mà tất cả những cái người mà có những công việc tay trái.
người ta thật sự phải phân bổ thời gian sao cho hợp lý để mà chúng ta có thể vừa tận hưởng thời gian với gia đình và tận hưởng thời gian mà chỉ riêng bạn thôi để mà sáng tạo cũng như là học hỏi và tận hưởng cái thời gian ở hiện tại. Thì cái điều này rất là quan trọng và tất nhiên nó là một cái thử thách mà cho tất cả chúng ta, những người mà đang theo đuổi một cái công việc tay trái nào đó. Thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ tìm ra một cái thời gian cố định để mà chúng ta có thể tập trung vào cái công việc tay trái, thì chúng ta sẽ tập trung hoàn toàn năng lượng và cũng như là tâm trí vào cái công việc đó. Và khi mà chúng ta đã thoát ra rồi thì chúng ta hãy thoát hoàn toàn và chúng ta hãy tận hưởng cái thời gian cũng như là nhìn ngắm thiên nhiên và nói chuyện với gia đình và vợ chồng hoặc là con cái, và đừng để những cái suy nghĩ mà của cái công việc tay trái hoặc là những cái làm dở dang ảnh hưởng đến bạn. Các bạn cũng cần phải lưu ý rằng khi mà bạn tập trung thời gian và năng lượng vào cái công việc tay trái này, các bạn sẽ giảm được những cái thời gian mà bạn quan tâm những cái yếu tố bên ngoài. Ví dụ như chúng ta không còn thời gian để mà đi la cà nhậu nhẹt hay là chung vui cùng bạn bè quá nhiều nữa, hay là chúng ta coi phim hàng giờ liền trên Netflix hoặc là trên internet nữa, mà chúng ta sẽ dành thời gian đó để mà chúng ta sáng tạo hơn. Chúng ta sẽ tập trung cái năng lượng đó vào cái điều mà chúng ta mong muốn, và chúng ta sẽ đặt câu hỏi mỗi ngày, đó là chúng ta muốn làm gì hôm nay và hôm nay chúng ta có những cái dự án gì, thay vì chúng ta sẽ quan tâm là người ta đang làm ở bên ngoài hay là người ta sẽ nghĩ gì về mình chẳng hạn, thì nó sẽ không còn là quan trọng nữa. Thì mình cũng có một cái câu chốt cái video này ở đây, đó là cái công việc toàn thời gian nó sẽ mang lại cho bạn những cái nguồn thu nhập ổn định cho cái việc mà chi trả chi phí, nhưng mà cái công việc tay trái của bạn nó là công việc mà bạn xây dựng lên để mà bạn sống trong cuộc sống trong mơ của bạn, những cái điều mà bạn mơ ước, những cái điều mà bạn đam mê, bạn thích làm thì bạn sẽ thực hiện thông qua công việc tay trái này. Hy vọng rằng tới đây mình đã cung cấp những cái thông tin bổ ích cho các bạn về công việc tay trái cũng như là công việc làm thêm, và bạn sẽ có những cái quyết định cho riêng bản thân của bạn. Bạn sẽ theo đuổi những cái gì trong tương lai, hãy nói cho mình biết nhé. Và mình mong rằng bạn sẽ tiếp tục đón xem những cái video của mình thông qua cái việc mà tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống. Nhấn nút like và subscribe channel của mình nhé. Xin cảm ơn và chúc các bạn một ngày vui vẻ nhé.